Xin chào các bạn. Afghanistan. Đây là một quốc gia không giáp biển nằm ở ngã tư của Trung và Nam Á. Nó giáp với Pakistan ở phía đông và phía nam, Iran ở phía tây, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan ở phía bắc và Trung Quốc ở phía đông bắc. Afghanistan có diện tích khá rộng lớn với 652.864 km², gần gấp đôi diện tích của Việt Nam. Mặc dù cuộc điều tra về dân số được thực hiện cách đây vào năm 1979, nhưng số liệu ước tính cho thấy dân số quốc gia này vào năm 2020 là 32.941.000 người. Theo đó, mật độ dân số chỉ bằng 1/6 Việt Nam, với 50,5 người trên 1 km². Về hành chính, toàn bộ lãnh thổ Afghanistan được chia thành 34 tỉnh. Trong đó, Kabul là thủ đô và là thủ phủ của tỉnh cùng tên. Đây cũng là thành phố đông dân nhất cả nước, với khoảng 4.602.000 người sinh sống. Kabul nằm trên một thung lũng hẹp ở độ cao 1.790 m so với mực nước biển, khiến nó trở thành một trong 10 thủ đô cao nhất thế giới. Thành phố được cho là đã tồn tại hơn 3.500 năm, được đề cập đến trong thời đại đế chế Achaemenid. Nó nằm ở ngã tư của châu Á, dọc theo các tuyến đường thương mại của Nam và Trung Á, đồng thời là vị trí trọng yếu của con đường tơ lụa cổ đại. Về thành phần dân tộc, dân số Afghanistan được chia thành nhiều nhóm dân tộc khác nhau, trong đó có 4 nhóm dân tộc chính là người Pashtun chiếm khoảng 42% dân số, người Tayik chiếm khoảng 27% dân số, người Hazarajat chiếm 9% và người Uzbek chiếm 9% dân số. Còn lại 10 nhóm dân tộc khác được công nhận tại quốc gia này chỉ chiếm khoảng 13% dân số. Tất cả các nhóm dân tộc này đều được thể hiện trong quốc ca Afghanistan. Ngôn ngữ của người Afghanistan cũng đa dạng như thành phần sắc tộc của đất nước. Mỗi nhóm dân tộc sẽ có ngôn ngữ riêng, nhưng hai ngôn ngữ chính được sử dụng phổ biến ở quốc gia này là tiếng Ba Tư theo đạo Dari, được một nửa dân số sử dụng, và tiếng Pashto, ngôn ngữ của người Pashtun, được khoảng 2/5 dân số sử dụng. Bên cạnh đó, một số ngôn ngữ địa phương khác được sử dụng tại Afghanistan như tiếng Uzbek, tiếng Turkmen, tiếng Urdu, tiếng Nuristani, tiếng Ả Rập và tiếng Balochi. Về tôn giáo, trước đây, những người Nuristani sống tại Nurestan đều theo đạo Hindu cổ đại, nhưng vào năm 1895, toàn bộ dân số tại đây đã bị cưỡng bức cải đạo sang đạo Hồi, và vùng đất này sau đó được đổi tên từ Kafiristan, tức vùng đất của những kẻ ngoại đạo, thành Nurestan, tức vùng đất của ánh sáng. Sau sự kiện này, hầu như tất cả người dân Afghanistan đều theo đạo Hồi. Các ước tính gần đây cho thấy đạo Hồi chiếm khoảng 99,7% dân số, trong đó phần lớn thuộc giáo phái Sunni với 92% dân số và 7,7% dân số thuộc giáo phái Shia, còn lại 0,3% dân số theo đạo Hindu, đạo Sikh và không theo tôn giáo nào. Về kinh tế, Afghanistan hiện là một trong những quốc gia kém phát triển nhất thế giới, với GDP danh nghĩa 2020 chỉ là 19,13 tỷ USD và GDP bình quân đầu người chỉ đạt 581 USD. Nguyên nhân dẫn tới tình trạng nghèo đói này không chỉ bởi những rào cản thương mại, vị trí của đất nước không giáp biển, mà chủ yếu là bởi những cuộc xung đột vũ trang và bất ổn chính trị kéo dài trong suốt thập kỷ qua. Gần đây nhất là sự trỗi dậy của tổ chức Hồi giáo Taliban, được thành lập vào tháng 9 năm 1994 bởi Mullah Mohammed Omar. Tổ chức này bắt đầu với 50 sinh viên và tăng dần về quy mô. Sau khi lật đổ nhà nước Afghanistan vào năm 1996, Taliban bắt đầu nắm quyền kiểm soát đất nước và thành lập tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan, nhưng chỉ được Pakistan, Turkmenistan, Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất công nhận. Dù họ tuyên bố rằng sẽ nỗ lực mang lại sự ổn định cho Afghanistan, nhưng trong thời gian cầm quyền, Taliban lại cấm người dân sử dụng công nghệ và các loại hình nghệ thuật. Các hoạt động thể thao hoặc giải trí cũng bị cấm, các rạp chiếu phim bị đóng cửa hoặc chuyển đổi mục đích sử dụng thành nhà thờ Hồi giáo. Lễ mừng năm mới của cả phương Tây và Iran đều bị cấm. Việc trưng bày hình ảnh, chân dung bị cấm vì nó được coi là thờ thần tượng. Phụ nữ và trẻ em gái bị cấm đến trường và phần lớn bị cấm đi làm. Họ cũng không được phép rời khỏi nhà mà không có nam giới giám hộ và phải che kín cơ thể từ đầu đến chân. Nếu phụ nữ vi phạm các quy tắc nhất định, họ sẽ bị trừng phạt bằng đòn roi hoặc xử tử. 5 lời cầu nguyện bắt buộc hàng ngày của người Hồi giáo phải được thực thi theo luật đối với tất cả người Hồi giáo, và những người không tuân theo sẽ bị bắt giữ. Cấm cờ bạc và những tên trộm sẽ bị trừng phạt bằng cách cắt cụt tay hoặc cụt chân của họ. Các nhóm Hồi giáo và tôn giáo khác không theo dòng Sunni như Cơ đốc giáo, Hồi giáo Shia, Phật giáo, Sikh và Hindu giáo phải đối mặt với sự phân biệt đối xử về tôn giáo và nạn diệt chủng văn hóa trên diện rộng. Taliban cũng phá hủy nhiều di tích và hiện vật lịch sử, chẳng hạn như các tượng Phật 1.500 tuổi của Bamiyan. Từ năm 1996 đến năm 2001, lực lượng Taliban đã kiểm soát phần lớn lãnh thổ Afghanistan cho tới khi Hoa Kỳ xuất hiện. Vào tháng 10 năm 2001,
Hoa Kỳ bắt đầu mở cuộc xâm lược Afghanistan để loại bỏ Taliban sau khi tổ chức Hồi giáo này không giao nộp Osama Bin Laden là nghi phạm chính trong vụ tấn công ngày 11 tháng 9. Đa số người Afghanistan khi đó đều ủng hộ cuộc xâm lược của Hoa Kỳ trên đất nước của họ. Tới tháng 12 năm 2001, với sự góp sức của Vương quốc Anh và những người chống Taliban ở Afghanistan, quân đội Hoa Kỳ đã chiếm được đất nước. Taliban thất thủ và chấm dứt quyền kiểm soát chính thức của tổ chức này đối với Afghanistan. Chính quyền nhà nước sau đó được trao lại cho chính trị gia Hamid Karzai và ông đã trở thành tổng thống thứ 12 của chính phủ Afghanistan. Tuy nhiên, lực lượng Taliban không chịu khuất phục, họ lại tập hợp lại trên lãnh thổ Pakistan và tiếp tục nổi dậy đấu tranh giành quyền kiểm soát đất nước. Quân đội Hoa Kỳ và quân đội Afghanistan đã phải tổ chức nhiều đợt tấn công nhưng không tiêu diệt được hoàn toàn Taliban. Những cuộc đụng độ này kéo dài trong suốt 20 năm. Cho tới tháng 2 năm 2020, Taliban đồng ý ký kết một thỏa thuận ngừng giao tranh với quân đội Hoa Kỳ. Sau đó, Hoa Kỳ cũng đồng ý rút lui khỏi Afghanistan và giảm sự can thiệp vào quốc gia Trung Á này. Trong thời gian Hoa Kỳ và NATO dự kiến rút quân vào năm 2021, Taliban đã phát động một cuộc tấn công quân sự lớn vào tháng 5 năm 2021 và nhanh chóng giành lại quyền kiểm soát Afghanistan trong 3 tháng rưỡi sau đó. Tới ngày 15 tháng 8, Taliban đã chiếm được thủ đô Kabul. Chính phủ Cộng hòa Hồi giáo Afghanistan sụp đổ. Tổng thống đương nhiệm của Afghanistan là Ashraf Ghani đã phải bỏ trốn khỏi đất nước. Ngày 18 tháng 8 năm 2021, Taliban tái lập Tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan. Tuy nhiên, tính tới ngày 20 tháng 8 năm 2021, chính phủ này vẫn chưa được bất kỳ quốc gia nào công nhận. Tạm bỏ qua sự bất ổn về chính trị, chúng ta sẽ cùng khám phá các khu vực địa lý của quốc gia này. Afghanistan thường được gọi là quốc gia miền núi bởi phần lớn diện tích lãnh thổ của quốc gia này bị chi phối bởi các đồi núi và sa mạc cát. Trong đó, dãy Hindu Kush là dãy núi lớn nhất tại Afghanistan. Nó trải dài khoảng 800 km từ trung tâm đất nước đến biên giới phía bắc giáp với Pakistan và Tajikistan. Điểm cao nhất của Afghanistan là đỉnh Nosab ở độ cao 7.492 m so với mực nước biển, trong khi điểm thấp nhất có độ cao 258 m so với mực nước biển và nằm tại tỉnh Jaujan dọc theo bờ sông Amu. Dãy núi Hindu Kush cũng đã chia Afghanistan thành 3 vùng địa lý khác nhau: cao nguyên trung tâm, đồng bằng phía bắc và cao nguyên phía tây nam. Vùng cao nguyên trung tâm, nó có diện tích tới 430.000 km2, được đặc trưng bởi các ngọn núi cao cùng với những thung lũng hẹp và sâu. Các ngọn núi ở đây thường cao trên 2.000 m, một số đỉnh cao tới 6.400 m. Hai con đèo có tầm chiến lược quan trọng đối với đất nước là đèo Siba nằm về phía tây bắc của thủ đô Kabul và đèo Khyber nằm về phía đông nam của thủ đô Kabul, trên biên giới Pakistan và kết nối với tiểu lục địa Ấn Độ. Đồng bằng phía bắc, khu vực này có diện tích khoảng 102.000 km2 với những chân đồi và đồng bằng cực kỳ màu mỡ. Nó bắt đầu ở phía bắc của cao nguyên trung tâm, kéo dài đến phía đông từ biên giới Iran đến chân núi Pamir gần biên giới Tajikistan. Độ cao trung bình của vùng đồng bằng này khoảng 600 m. Nhờ có địa hình thuận lợi cho việc phát triển nông nghiệp, các cây trồng chủ yếu như lựu, nho, mờ, cho nên đây là khu vực tập trung phần lớn dân cư của Afghanistan. Khu vực này sở hữu nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú, đặc biệt là dầu mỏ và khí đốt tự nhiên. Cuối cùng là vùng cao nguyên ở phía tây nam. Khu vực này được tạo thành từ các cao nguyên và sa mạc cát, có diện tích 120.000 km2 và được cắt ngang bởi một số sông lớn. Độ cao trung bình của khu vực này là 900 m. Là sa mạc nên đất đai ở đây rất bạc màu, dân cư thưa thớt và thường xuyên xảy ra các trận bão cát. Ngoài ra, nếu nhìn trên bản đồ, về phía đông bắc của Afghanistan, chúng ta sẽ thấy một dải đất hẹp có hình dạng cán trào. Nó được gọi là hành lang Wakhan. Hành lang này có chiều dài khoảng 300 km và độ rộng thay đổi từ 13 đến 65 km. Nằm giữa Tajikistan ở phía bắc và Pakistan ở phía nam. Mũi phía đông của nó là nơi duy nhất mà Afghanistan có chung biên giới với Trung Quốc. Khu vực này hầu hết là vùng núi hiểm trở, khó khăn cho việc đi lại. Hành lang Wakhan được hình thành do cuộc cạnh tranh chính trị khốc liệt giữa đế quốc Anh và đế quốc Nga vào thế kỷ 19. Biên giới phía bắc của nó ban đầu nằm giữa Afghanistan và đế quốc Nga, hiện nay là Tajikistan, và được xác định trong Hiệp ước Anh-Nga. Biên giới phía nam được xác định trong Hiệp ước Anh-Afghanistan. Khi đó Pakistan đang là thuộc địa của đế quốc Anh. Lý do chính để tạo ra hành lang này là người Anh muốn tránh có biên giới trực tiếp với Nga. Điều này để lại một dải đất hẹp do Afghanistan cai trị như một vùng đệm giữa hai đế chế. Về khí hậu, nhìn chung, Afghanistan có mùa đông lạnh giá và mùa hè nắng nóng. Đặc trưng bởi khí hậu thảo nguyên bán bằng giá, lãnh thổ Afghanistan được mặt trời chiếu sáng 3/4 thời gian trong năm, độ ẩm tương đối thấp và bốc hơi cao. Ở các khu vực núi cao, nhiệt độ tháng giêng có thể xuống tới âm 15 độ C. Thậm chí có lúc nhiệt độ xuống tới âm 26 độ C. Nhiệt độ cao nhất vào ban ngày ở các vùng trũng của lưu vực Sistan và lưu vực Jalalabad là 43 độ C.
Lượng mưa hàng năm ở các vùng trũng của Afghanistan chỉ dao động từ 0 đến 50 mm. Ở khu vực hành lang Wakhan dao động từ 50 đến 100 mm. Khu vực đồng bằng từ 100 đến 200 mm, còn những vùng núi cao là trên 400 mm mỗi năm. Về sông ngòi, Afghanistan có 4 hệ thống sông chính là sông Amu Darya, sông Helmand, sông Hari và sông Kabul. Trên thực tế, hầu hết các sông suối ở Afghanistan đều bắt nguồn từ khu vực cao nguyên miền Trung và đổ vào các hồ nước nội địa và ốc đảo sa mạc. Chỉ có sông Kabul là gia nhập vào hệ thống sông Indus ở Pakistan và đổ ra biển. Về tài nguyên thiên nhiên, Afghanistan được cho là đang nằm trên một trong những kho khoáng sản giàu có nhất thế giới. Quốc gia này có hơn 1.400 mỏ khoáng sản dự trữ lớn như than, đồng, quặng sắt, li-ti, uranium, các nguyên tố đất hiếm, chromit, vàng, kẽm, canxi, barit, lưu huỳnh, chì, đá cẩm thạch, đá quý và bán quý, khí tự nhiên và dầu mỏ. Các mỏ tài nguyên này có giá trị từ 1 đến 3.000 tỷ USD. Tuy nhiên, lĩnh vực khai khoáng chỉ đóng góp từ 7 đến 10% GDP của Afghanistan. An ninh yếu kém, thiếu khung pháp lý cũng như nạn tham nhũng đã cản trở sự phát triển của ngành. Bên cạnh đó là cơ sở hạ tầng thiếu thốn, việc vận chuyển và xuất khẩu gặp nhiều khó khăn, cũng như khai thác mỏ sản xuất tại đây cần công nghệ hiện đại để khai thác và nguồn vốn đầu tư rất lớn, vượt quá khả năng của chính phủ Afghanistan. Đây là những lý do khiến cho một đất nước có nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú nhưng vẫn đắm chìm trong nghèo đói trong suốt nhiều thập kỷ. Với nguồn lực này, nếu như được quản lý và khai thác hợp lý, có lẽ tương lai không xa, Afghanistan có thể viết nên câu chuyện thành công về kinh tế của riêng mình. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Afghanistan. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.